Đó, 54 Touring dòng suất 110 sang cơ nha. Bên em làm là bao cho anh em ha, chạy bao nhẹ nhàng luôn. Đó, full có hình là bài 54. Nhẹ nhàng. Đó, nhích lên ha. Full combo. Đó, quá đã, quá lực nha. Rồi, chào anh em suất 110 sang cơ nha. Giới thiệu với anh em hình và bài 54 Touring ha. Con này thì chủ xe làm để đi phượt đường dài với lại đi về Sài Gòn từ Cà Mau nha. Đó, 69 nha. Chào anh em 69 luôn nha. Đó. Em đã làm xong máy rồi, sáng nay em sẽ review để cho anh em tham khảo cấu hình bài 54 bên độ xe Việt Nam luôn. Rồi. Cấu hình này thì là em làm là full máy nha. Em thay tay gen mới nè, dàn và đạn này là đạn Nhật nha. Phần cái dàn và đạn máy làm đi bài đạn NTN Nhật ha. Đó. Rồi. Phần cái lồng làm đi lồng 54 trái nén đầu cao. Em lấy nén Touring nha. Đó, bây giờ gan thì nổ là êm nhuyễn cho anh em ha. Phần cái đầu là em đi chủ xe là chảo 54 ha. Hai shop lớn nha. Đó, và xin cam dùng xin cam DD Thái. Cam cộng dùng là cam cò Touring nha, cho anh em chạy đường dài nha. Phần cái nồi làm đi full nồi Thái. Thay full là phần cái chuông nồi nè, bố ba càng nè. Phần cái bộ nồi sau là gặp trong nồi mới nha. Và phần 5 bố, 4 sắt và 4 nồi sau nồi. Đó, bây giờ gan thì là nổ là êm nhuyễn cho anh em. Em sẽ lên ga để cho anh em cảm nhận tiếng máy của bài 54 nha. 54 Touring, êm bền nhẹ nhàng đâm hậu cho anh em ha. Hậu là có đâm cho anh em nha, nhẹ nhàng tình cảm nha. Quá ok. Bình xăng này làm đi bình xăng lớn cho anh em nha. Đó, anh em có thể chọn những bình xăng như bình Uma, bình Mong Mai, bình Ga Dẹp hoặc là bình 150, bình 175. Bên em thì có nhận chuyên làm ha. Rồi, chào anh em suốt 110 sang cơ. Đó. 54 Touring dòng suất 110 sang cơ nha. Bên em làm là bao cho anh em ha. Chạy bao nhẹ nhàng luôn. Đó, full có hình là bài 54. Nhẹ nhàng. Đó, nhích lên ha. Full combo. Đó, quá đã, quá lực nha. Nếu muốn làm 54 Touring thì ghé bên độ xe Việt Nam ha. Bên em thì chuyên làm máy 54 nha. Đó, 54 Touring, 54 bạo lực, 54 Racing ha. Đó, 54 diễn viên. Đó, nhích nhẹ lên liền ha. Đó, mình đặt suất 110 sang cơ nha. Quá đã. Đó, test nhẹ cho anh em vài dòng. Rồi, cảm ơn anh em suốt 110 sang cơ nha.